Nếu như các bạn đang cần tìm một con phím 75% nhưng có núm xoay, khung nhôm CNC cao cấp nhưng phải có công tắc để ở ngoài, âm gõ thì phải thật đầm ấm, yên tĩnh để dùng cho văn phòng, thì Leo Book Hi 8 là lựa chọn tốt nhất trong phân khúc chưa tới 2 triệu nha. Con này chính xác là sự nâng cấp toàn diện so với Leo Book Hi 75, từ khung nhôm sang trọng hơn, sơn tĩnh điện mịn và bền hơn, và quan trọng là vẫn giữ được cái chất âm trầm ấm của Hi 75. Keycap thì con này mình dùng là bộ PC Mic Retro. Bộ này thì gõ rất là thích. Video này thì mình sử dụng một con switch rất xịn, đó là Keykick Watt. Giá nó khoảng 6 đến 7 nghìn một, nhưng âm gõ rất là phê. Nó kiểu lộp bộp, cảm giác to hơn một xíu so với switch Silent thôi, nhưng mà cảm giác gõ nó sướng hơn switch Silent rất nhiều. Và sound test này thì đã đủ êm cho các bạn yên tâm gõ văn phòng chưa nào.